Hi. Xin chào các bạn, mình là Noah và mình vừa trở về từ chuyến đi Bali gần 9 ngày. Sau khi đi về thì mình muốn làm video này để từ kinh nghiệm của mình có thể giúp các bạn đang có ý định du lịch Bali thuận tiện hơn và tránh bị lừa như mình. Dưới đây là 10 điều các bạn cần biết về du lịch Bali tự túc. Thứ nhất đó là vị trí địa lý và lên lịch trình. Bali là một tỉnh thuộc quốc đảo Indonesia. Nó có một cái đảo chính rộng gấp hơn 10 lần Phú Quốc và gấp 8 lần Singapore. Chia sẻ để các bạn thấy đây là một hòn đảo khá lớn. Hòn đảo này nếu mà chia theo Đông Tây Nam Bắc thì sân bay nó sẽ nằm ở gần phía Nam. Tên sân bay là Ngurah Rai, không biết là mình đọc có đúng không, thuộc Denpasar. Ngoài ra còn có một số hòn đảo đẹp đáng đi từ Bali, đó là Nusa Penida, Nusa Lembongan và Nusa Ceningan. Nó hơi khó đọc một xíu Trong đó thì đảo Nusa Penida gần như là biểu tượng khi mà các bạn đi du lịch Bali. Những cái tấm hình sống ảo mà các bạn thấy với bờ biển diệu kỳ thì đó phần lớn là đều chụp ở cái đảo này. Trước khi đến Bali, chúng ta sẽ cần xác định xem đâu là những điểm chính yếu để có thể di chuyển. Cái bước này thì các bạn nên tìm trước những cái điểm lớn để mình di chuyển. Như vậy thì các bạn có thể xác định và thương lượng với cả là lái xe hoặc là tự lái xe được nó dễ dàng. Lịch trình của mình thì mình xác định là đi nghỉ dưỡng và chỉ khám phá một chút ít thôi, nên là lịch trình của mình nó khá là thưa. Với các bạn nào mà muốn đi nhiều hơn và mạo hiểm hơn thì có thể cân nhắc thêm, nhưng mà mình vẫn xin phép chia sẻ những cái điểm chính mà bọn mình đã đi để các bạn tham khảo nhé. Nhất là bọn mình đã đi đảo Nusa Penida này, đã đến Lovina này, đã đến nghỉ dưỡng ở Ubud và đã đến Kuta. Đấy là cái lịch trình chính của bọn mình. Còn thực ra ở mỗi một cái điểm thì bọn mình có rất là nhiều điểm nhỏ để đi ấy, thì mình sẽ chia sẻ sau. Nếu mà các bạn có thắc mắc thì hãy cứ để lại yêu cầu thì mình sẽ trả lời ở phía dưới. Thứ hai đó là thời điểm du lịch thích hợp. Bali thì có hai mùa mưa này, đó là từ tháng 10 đến tháng 3, và mùa khô từ tháng 4 đến tháng 9. Nên là nếu bạn muốn cái khả năng nắng cao hơn, có thể chụp hình được đẹp hơn thì hãy chọn mùa khô. Tuy nhiên giá cả mọi thứ thì sẽ đắt hơn nhá, du khách sẽ đông hơn. Còn với mình thì mình là một cái đứa hướng nội, nên là mình không thích đông người. Và quan trọng hơn cả đó là mình muốn có một cái không gian yên tĩnh, nên là mình chọn thời điểm là tháng 12. Đó là thời điểm thuộc mùa mưa nên là tương đối vắng. Nhưng mà trộm vía là cả một cái hành trình 9 ngày đi của mình thì chỉ dính mỗi 2 lần mưa nhỏ thôi. Sau đó nó cũng tạnh khá là nhanh. Còn phần lớn thời gian thì là nắng tưng bừng. Mình có hỏi các anh lái xe ở đây thì họ cũng có chia sẻ rằng là thực ra thì phần lớn là mưa nó cũng sẽ không kéo dài quá lâu đâu. Cho nên là các bạn vẫn có thể cân nhắc chọn mùa mưa nếu các bạn là những người mà không ưa đông người giống mình. Thứ ba đó là máy bay. Chúng ta thì đã có đường bay thẳng từ Hà Nội hoặc là thành phố Hồ Chí Minh tới Bali thông qua Vietjet Air. Nếu mà các bạn săn được vé giá rẻ thì cái giá vé săn từ Hà Nội đến Bali khứ hồi đâu đấy tầm khoảng 4 triệu hơn. Vietjet thì chỉ có 7 cân xách tay thôi, nên là nếu mà các bạn muốn mua nhiều quà về thì các bạn nên mua thêm ký gửi. Hoặc là bạn nào muốn quá cảnh ở Singapore để mua sắm thì chiều về có thể chọn các hãng như là Scoot này, AirAsia này. Thậm chí là nhiều lúc cái giá vé của Scoot còn rẻ hơn cả là Vietjet. Mình đi cả hai chiều đều là Vietjet và may mắn là ở cả hai chiều thì đều đến khá là sớm. Lộ trình nó khá là nhanh, không có cái vụ delay vẫn hay có như ở Việt Nam. Thứ tư đó là thủ tục nhập cảnh. Công dân Việt Nam của mình thì được phép ở Bali 30 ngày mà không cần phải xin visa. Thủ tục là nói chung là cực kỳ đơn giản. Mình nghĩ là hải quan nước mình nên học hỏi nước bạn về cái điều này. Thứ năm đó là sim điện thoại 4G. Bạn có thể mua trước cái sim điện thoại này ở Việt Nam, hoặc là như mình thì mình mua trước qua Klook thì phải. Không biết là với những cái hãng sim khác thì như thế nào, nhưng với cái hãng sim của mình thì họ không giao ở sân bay nữa và giao ở khách sạn. Thế nên là thành ra là mình có một chút hơi trục trặc một xíu khi mà liên hệ với lái xe. Vì sảnh ngoài của cái sân bay ấy, thì nó có wifi, nhưng mà cái wifi đấy nó không có internet các bạn ạ. Thành ra là mình lại phải chạy ngược lại vào cái wifi có internet ở cái khu vực nhập cảnh ấy để liên hệ trước với cả lái xe để chụp cho người ta biết là mình đang đứng ở đâu. Nhưng mà bằng một cách diệu kỳ nào đấy thì mình vẫn liên hệ được với lái xe thông qua WhatsApp. Chắc là cùng một cái wifi thì vẫn gọi được cho nhau thì phải. Có một cái lưu ý nữa ở đây, đó là phần lớn những cái người dân ở đây như là lái xe hay là những người lễ tân ở khách sạn họ đều sử dụng WhatsApp. Vì vậy cho nên là ở Việt Nam các bạn có thể tải và nhắn với WhatsApp qua họ trước để liên hệ từ Việt Nam nhé.
Khi mà mình về khách sạn ấy thì rất là lâu sau thì cái bạn lễ tân mới đưa SIM cho mình. Thì cái quá trình mà mình kích hoạt SIM nó cũng khá là đơn giản. Mình có 22GB tất cả. Và nếu mà các bạn cài thêm cái apps của cái hãng SIM đó ấy, thì như mình là mình có thêm 4GB bonus nữa. Và khi kết thúc hành trình thì mình vẫn đang còn tới gần 18GB. Hơi tiếc là mình đã mua SIM nó hơi thừa dung lượng ấy. Các bạn có thể cân nhắc mua những loại SIM không cần quá nhiều dung lượng đâu. Thứ 6 đó là đổi tiền. Phần này rất là quan trọng này. Người dân Bali thì họ sử dụng đồng Indonesia Rupiah. Cái tỷ giá thì nó sẽ thay đổi theo thời gian, nhưng mà nhìn chung thì nó sẽ dao động, đó là 1 đồng Rupiah nó sẽ đổi được 1,7 đồng Việt Nam. Tức là dụ các bạn tiêu 10.000 Rupiah thì sẽ là 17.000. Và họ có các cái tiền của họ mới mệnh giá là 10.000 này, 20.000 này, 50.000 này, 100.000 này. Và họ có cả tiền xu nữa. Như vậy thì tiêu khá là dễ. Và các bạn có thể tính nhẩm xem mình đang tiêu khoảng bao nhiêu tiền Việt Nam. Các bạn nên đổi tiền Việt sang tiền đô, rồi từ tiền đô đổi sang tiền Rupiah, thì như vậy thì nó sẽ tốt hơn. Như mình thì mình đổi tiền Việt sang đô ở ngân hàng Vietcombank ở trong nước á. Sau đó thì sang Bali thì mình tham cái tỷ giá thấp hơn ở bên ngoài nên là mình đã không đổi ở sân bay. Đổi ở sân bay thì tỷ giá thấp nhưng mà nó rất là an toàn. Chính bởi vì tham nên là mình đã đổi tiền ở một cái tiệm Money Exchange ở Kuta ấy. Thì họ dùng cái thủ thuật, họ đã rất là nhanh tay và mình đã mất khoảng tầm 150.000 Rupiah, tức là tương đương khoảng hơn 250 tiền Việt gì đó. Nhiều người đi thì họ cũng đã cảnh báo về cái điều này rồi, nhưng mình không nghĩ là nó xảy ra với mình. Nhưng mà thực ra cũng là khá là may á, bởi vì thực ra tiền của mình chỉ bị mất một xíu thôi, nhưng mà nó vẫn là tiền thật và nó không mất quá nhiều. Cái cách của họ làm đó là họ đếm thì đủ tiền đấy, nhưng mà trong cái lúc mà mình không để ý ấy, thì họ cầm tiền lại, họ gói lại cho mình ấy, thì có thể họ thả một số tờ ở bên trong mà mình đã không để ý những điều như thế. Kinh nghiệm của mình đó là mình chỉ nên đổi ở mỗi một nơi một ít thôi. Ở ngay sân bay bạn có thể đổi tiền cũng được, đổi 100 đô thôi. Sau đó thì ở tất cả những nơi ở trên đảo thì mình đều thấy rằng là họ có những cái tiệm Money Exchange để đổi tiền. Mình thấy có ở trên Nusa Penida cũng có, ở Ubud mình thấy cũng có, và ở Kuta thì cũng có rất là nhiều. Và lúc đổi thì chỉ đổi ít thôi, mà nên có 2 người đếm rất là kỹ và đừng cho họ cầm lại tiền để bó cho bạn nhé. Hãy tự bó lại những cái đồng tiền đấy, thì cái xác suất là người ta tráo tiền của các bạn nhé, nó rất là thấp. Cái thứ 7 đó là phương tiện đi lại. Với đưa đón sân bay thì các bạn có thể book sẵn qua Traveloka hoặc là Klook với giá rất là khuyến mại. Ngoài ra thì bạn có thể thuê xe taxi địa phương này hay là Grab này. Bọn mình thì khi di chuyển xa thì mình đã thương lượng trước với những cái người lái xe địa phương ở đây theo lịch trình ấy, để mình có thể được đi đến nhiều điểm hơn thông cái lịch trình đấy. Tuy nhiên thì mình không cảm thấy ưng ý với cái người lái xe mà mình đã thuê. Lý do là bởi vì mình chat trên Facebook với một người, nhưng mà đó lại không phải là cái người lái xe cho mình, mà lại là một cái người khác. Cái người lái xe cho mình thì cũng tạm được thôi, nhưng mà mình cảm thấy không ưng ấy, bởi vì hóa ra là họ nhận mối rồi họ phân phối lại mối đó cho những người khác thôi, chứ không phải chính họ tự đi. Thế ra là mình không cảm thấy ổn cho lắm. Ngoài cái việc mà các bạn thương lượng sẵn với cả lái xe địa phương là đi bao nhiêu á, các bạn vẫn có thể sử dụng những cái ứng dụng như là Grab hay là Gojek. Gojek thì mình không dùng được ở đây, nhưng mà cái app Grab mà mình đang dùng ở Việt Nam ấy thì vẫn dùng được ở đây bình thường. Và lưu ý là hình thức thanh toán là chọn tiền mặt nhé, bởi vì cái ví Mocha ấy, hình như là nó không có khả dụng được ở bên này. Lưu ý một chút là đừng book Grab đến các cái địa điểm tham quan du lịch, bởi vì họ sẽ không được đỗ ở những cái điểm tham quan du lịch đó đâu. Vì mình đã thấy rất là nhiều cái biển là cấm Grab này, Gojek này. Có vẻ như là cái bên này á, họ bảo vệ taxi truyền thống rất là nhiều. Và có một cái lưu ý nữa, đó là cái cuốc Grab đầu tiên mà các bạn dùng ở bên này ấy, thì có cái mã ưu đãi rất là rẻ, nên là hãy để dành nhé. Nếu mà các bạn muốn di chuyển gần hoặc là di chuyển khám phá loanh quanh á, thì các bạn có thể thuê xe máy. Giá thuê máy ở đây thì rất là tùy loại. Với mình thì mình thuê sẵn qua Klook á, thì ở trên đảo Nusa Penida thì đâu đấy là 170.000 2 ngày thì phải. Còn ở Ubud thì mình thuê xe máy ở khách sạn mất khoảng là 100.000 Rupiah một ngày, tức là 170 tiền Việt ấy. Tuy nhiên có một điều cần lưu ý ở đây đó là các cái đảo này là họ đi ra bên trái, tức là ngược với người Việt, nên là mình sẽ cần chú tâm một chút khi mà mình mới lái xe. Tuy nhiên thì mình vẫn lái ổn, không có vấn đề gì cả. Mặc dù là họ phóng vèo vèo như vậy, nhưng mà người dân họ ở các cái ngã ba ngã tư thì họ rất là chịu khó dừng lại để quan sát.
Mà mặc dù tay lái của mình là không quá khỏe, không quá tốt đâu, nhưng mà mình vẫn có thể đi được một số cái địa hình mà các bạn trước đây đã từng nói là khó ấy, như là ở trên đảo Nusa Penida chẳng hạn. Nó cũng khá là uốn dốc và lượn vòng ấy. Một cái nữa đó là giá xăng ở đây cực kỳ rẻ. Hôm mà mình ở trên đảo Nusa Penida ấy, thì giá xăng chỉ có 10.000 rupiah một lít thôi, tức là 17.000 tiền Việt một lít thôi. Rất là rẻ đúng không các bạn? Mình đang đi xăng xe ở Việt Nam mà mình qua đây thì mình cảm thấy rất là sung sướng. Thứ 8 đó là lưu ý về tôn giáo. Phần lớn người dân Bali ở đây là theo đạo Hindu hay là Ấn Độ giáo ấy. Các cái đền thờ mà tham quan thì đều là đền thờ Hindu. Vì thế là khi mà vào đền sẽ được yêu cầu mặc sarong. Sarong là cái gì thì thực ra mà nói thì sarong nó là một cái tấm vải nó quấn ở phía dưới ấy. Đây các bạn có thể nhìn hình để tham khảo. Ở một số cái đền ấy thì người ta sẽ cho các bạn mượn sarong miễn phí. Cũng có nơi thì các bạn cần phải thuê, nhưng mà có một lưu tâm là các bạn hãy tránh xa những cái người bán hàng rong hoặc là những người mà cho thuê hàng rong mà họ chủ động tiếp cận với bạn ấy, bởi vì họ có thể là lấy bạn với cái giá là cắt cổ. Mình đã từng bị hỏi tới là 200.000 rupiah để mua một cái tấm sarong rất là đơn giản. Các bạn có thể hỏi về tôn giáo của họ này, hỏi về cách họ thờ phụng này, nhưng mà không nên đưa ra những cái phán xét để nhận định nhé. Đó là một điều rất là không hay. Trong ngày thì các bạn có thể chứng kiến những cái buổi diễu hành ở đây, và người dân ở đây thì rất là chịu khó nhường đường cho những cái đoàn diễu hành như thế. Số 9 đó là khách sạn ở Bali. Nhìn chung thì giá khách sạn ở Bali cũng tương tự, thậm chí là rẻ hơn Việt Nam. Tùy theo cái mức sống của bạn là bạn có thể chọn khách sạn bình dân này hoặc là khách sạn cao cấp gì đó. Những cái khách sạn bình dân mà mình ở đây á, thì mình thấy là thường là họ không có sẵn nước uống đâu, mà mình sẽ phải mua. Còn với khách sạn cao cấp thì tất nhiên là sẽ có sẵn rồi. Mình có chọn một cái khách sạn khá là ổn ở Ubud. Mình sẽ để địa chỉ ở phía dưới này. Thì mình thấy dịch vụ với cả là giá cả ở đây nó khá là ổn. Lưu ý là các bạn nên book trước trên Agoda hoặc là Traveloka thì sẽ rẻ hơn là book trực tiếp ở khách sạn nhé. Thứ 10 đó là thức ăn và hoa quả. Đến Bali mà không nói tới đồ ăn của người dân ở đây thì thực sự rất là phí. Đồ ăn của người dân ở đây thì có thể là cay hoặc là không cay, là tùy theo bạn chọn. Nhìn chung thì món thịt phổ biến nhất ở đây đó là thịt gà. Ở trên đảo này thì họ nuôi những cái con gà như là gà ri ấy, nó nhỏ như con chim ấy. Thịt nó mềm mà khá là ngon. Và mình rất là ít thấy thịt lợn với là thịt bò. Ở các cái quán bình dân thì người ta bán những cái thực đơn tương đối giống nhau. Các bạn sẽ nhìn thấy những cái biển mà đề chữ warung á, thì đấy là các cái quán cơm bình dân. Nó có những cái món như là cơm rang này gì khá là tương đồng. Tuy nhiên thì ăn nhiều thì sẽ là chán. Bọn mình ăn ở trên này 9 ngày ăn ở những cái món bình dân đấy thì nó khá là chán. Giá của nó thì cũng không đắt đâu, nó tầm khoảng 25 tới 40.000 rupiah là các bạn đã có một cái bữa khá là ok rồi. Các bạn có thể chọn những cái cửa hàng sang chảnh hơn. Cảnh báo là không phải là đắt tiền hơn thì nghĩa là ngon hơn đâu nhé. Và mình nghĩ là không phải ai cũng hợp với cái đồ ăn của người dân ở đây ấy, nên là các bạn có thể đề phòng bằng một số hộp mì ăn liền để chuẩn bị nhé. Còn về quả, làm quà ấy, thì có một cái quả rất đặc trưng ở cái đảo này, đó chính là quả salak. Thì mình sẽ để một cái địa chỉ mà mình đã mua quả salak ở đây, ở gần chợ Kuta ấy, với giá rất là rẻ. Các bạn có thể lựa chọn những cái quả ngon nhất. Thì có hai cái loại quả salak, đó là quả salak Bali thì nó hơi chua, còn quả salak nhỏ hơn tên là quả salak người ta gọi là sweet salak hay sugar salak, salak ngọt thì ăn nó ngọt hơn. Tất nhiên là mỗi một quả nó sẽ tùy vị từng người, nó sẽ ngon hơn, nhưng mà salak ngọt thì đắt hơn là salak Bali, salak chua ấy. Thôi thì tạm ở đây nhé. Nếu mà các bạn có thắc mắc chi tiết hơn ý, thì các bạn hãy cứ để lại cái bình luận ở phía dưới này, mình sẽ phản hồi nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye.